Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ công thức bánh bông lan. Với công thức này thì mình làm bánh kem nè, bánh sinh nhật nè. Và cô bác anh chị không có để kem mà mình ăn bánh gì không cũng được. Hôm nay thì mình làm 3 vị bánh, một vị thông thường, một vị cà phê và một vị matcha. Cô bác anh chị và các bạn thấy thích thì mình cùng làm nha. Hôm nay mình nói chuyện cái mũi mình nó nghẹt quá chừng luôn. Mình bị dị ứng của phấn hoa tiết tùng á, năm nào cũng bị hết trơn á. Nói chuyện hơi nghẹt nghẹt. Mình sẽ cho 4 cái trứng vô tô. Trứng này mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn. Mình đánh cùng với 180g đường. Cái bánh này mình làm loại bánh lớn cho nên nó là 180g đường, không có sợ ngọt đâu. Bác anh chị cứ làm 180g đường nha. Mình đánh bông cái trứng này lên. Cái máy của mình có 3 số thì mình đánh ở số 2. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên nó chảy một đường sữa đặc gì là được nha. Nó chảy giống như là sữa chua vậy đó. Tiếp theo thì mình sẽ cho 270g sữa chua không đường. Cùng với 20ml dầu ăn. Mình dùng cái máy này mình đánh ở số 1. Mình vừa đánh mình vừa trộn để cho nó đều á. Mình trộn 8g bột baking powder vào trong 270g bột mì số 8. Rồi mình cho qua gây để mình gây cái bột này cho nó mịn á, để nó không có bị giống cục. Bột mì số 8 thì mình dùng loại bột mì này. Cô bác anh chị chọn bột có hiệu nào cũng được hết. Ở phía sau lưng của cái bọc bột nè, người ta có ghi rõ cái hàm lượng protein của bột á. Hàm lượng protein của bột có lúc nào người ta cũng ghi trên bao bì hết trơn á. Cô bác anh chị mua mình coi ở sau lưng của bọc bột á, hoặc là ở bên hông người ta có ghi rõ cái hàm lượng protein á. Mình chọn loại bột mì số 8 làm bánh bông lan thì nó sẽ nở xốp ngon hơn, nó không có bị nặng bánh á. Còn loại bột mì đa dụng mà cái hàm lượng protein cao giống như là số 9 hoặc là số 10 á, thì mình làm bánh bông lan nó sẽ bị nặng lắm, nó nở lên nó không có xốp, nó dễ bị chai bánh á. Phần bánh này thì mình dùng 270g bột mì số 8. Mình sẽ gây ra 3 lần để mình trộn cho nó dễ đều nha. Mình dùng cái phới lòng này mình trộn cho nó dễ. Mình vét ra cho nó đều bột. Ở đây mình có 15g bột matcha và 15g bột cà phê. Hai phần này thì mình sẽ cho mỗi một thứ là 1 muỗng sữa vô để mình khuấy ra cho nó tan á. Mình cho tí xíu sữa vô vậy nè, khoảng chừng 1 muỗng vậy, để mình khuấy ra trước để cho nó tan. Mình sẽ chia bột này ra làm 3 phần để mình làm 3 cái dĩa bánh á. Mình trộn cái matcha này để mình cho vào trong bột, trộn cho nó loãng ra trước, sau đó mình cho ngược vào trong bột như vậy. Mình trộn cho nó đều lại. Mình sẽ nướng 3 khuôn. Khuôn này khuôn 15 x 5, chiều dài là 15, chiều lên nó là 5, chiều ngang cũng 5 luôn. Hoặc là cô bác dùng một cái khuôn tròn cũng được. Mình cho 1 muỗng bột vô trong cái cà phê này, mình khuấy ra để cho nó loãng bớt. Rồi mình cho ngược lại vào trong bột. Rồi mình cũng trộn cho nó đều lên. Ba dĩa bánh mình đã cho vào trong khuôn hết rồi, 3 khuôn. Giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã mở cho nó nóng trước 10 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò.
Ba cái khay bánh nhìn thấy đẹp ha. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian nướng là 45 phút, không cần mở quạt. Cô bác cam nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng khác nhau á. Bánh của mình bây giờ đã nướng xong rồi. Trời, nó nở lên rất là cao luôn coi nè. Nhìn cái mặt bánh đẹp quá chừng luôn. Hai cái bánh này mình đổ đầy nè. Cái bánh này thì nó lưng. Thì mình sẽ hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò 3 phút rồi mình nó lấy ra nha. Để tránh cho cái bánh nó bị sốc nhiệt á, nó bị xẹp xuống á. Mình lấy bánh ra. Ba cái bánh này nè. Nhìn ngon quá chừng ngon luôn á. Nó rất là thơm luôn. Coi nè. Hai cái đầu bánh nè mình không có lót với nến á, cho nên là mình cắt ra hai cái đầu bánh để nó dính vào trong cái khuôn. Nhìn ba cái bánh lúc nào núng nín coi nè. Tiếp theo thì mình sẽ đi đánh kem whipping. Ở đây thì mình có 400ml. Một hộp là 200ml nè. Hôm nay thì mình làm nhiều kem, tại cái bánh này hơi lớn á. Mình đánh cùng với 100g đường. Thường khi mình thích ăn cái kem này mình chỉ đánh chung với đường gì thôi. Tại vì cái kem này nó rất béo rồi, cho nên nó là mình không có để thêm bơ. Mua sẵn kem whipping ở siêu thị mình về đánh chung với đường là được. Mình đánh cho cái chớp nó cứng lên gì là được nha. Kem của mình nó rất là mịn luôn rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ cho kem này vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Mình chờ bánh nó nguội tí xíu nữa thì mình hãy chét kem lên. Bánh của mình đã nguội rồi. Bây giờ thì mình sẽ cắt cái bánh này ra. Mình cắt ra từng lớp gì để mình cho kem lên á. Ồ, coi nè. Nhìn cái bánh thấy mê luôn á. Ở bên trên này là mình cũng cắt ra tí xíu nữa, cái phần này mình xay nhuyễn nha. Cái nào nó cũng nở xốp hết trơn. Cái kia bánh này mình đem mình xay nhuyễn ra. Xay cho nó nhuyễn ra chị. Tiếp tục thì mình sẽ cho cái phần matcha. Và mình sẽ đi trang trí bánh nha. Mình dùng muỗng mình cho kem lên. Tiếp theo thì mình sẽ cho một lớp màu vàng lên. Cho một lớp kem nữa. Cứ một lớp kem, một lớp bánh vậy đó. Ở đây mình sẽ cho thêm một lớp cà phê. Tiếp tục thì mình sẽ cho kem lên. Mình chét kem lên trên bánh đều hết rồi. Không có cần phải cho nó láng mặt đâu. Cô bác anh chị cứ cho kem lên phủ đầy cái lớp bánh gì là được. Bây giờ thì mình sẽ cho phần bánh xay nhuyễn lên. Lấy cái cây tăm á, mình định hình ở chính giữa như vậy. Ở giữa bánh mình sẽ cho cái phần bánh vụn lên. Mình lấy cái muỗng á, mình cấn ngang gì nè, để cho cái bánh của mình nó không bị chạy ra ngoài á. Mình làm màu vàng. Bánh của mình nhìn thấy rất là dễ thương luôn.
Mình đã cho hết cái bánh dụng vào trong cái bánh kem này. Bây giờ thì mình sẽ úp cái miếng giấy nến lại. Trong khi mình úp cái miếng giấy nến lại á, thì cô bác anh chị mình đè cho nó sát sát vô gì nè, để cho cái phần bánh dụng nó dính lại á. Xong rồi thì mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh khoảng nửa tiếng thì mình hãy cắt nha. Mình để trong tủ lạnh nãy giờ cũng hơn nửa tiếng rồi đó. Cái bánh nó định hình lại nè, phần bánh dụng á, bên ngoài á nó dính lại trong kem này nè. Cái bánh quá ngon luôn. Coi nè, nó từng lớp gì nè. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Bánh này làm cũng dễ lắm, mà nhìn thấy nó đẹp nữa. Nhà mình có sinh nhật nè, hay ngày cuối tuần á, cô bác anh chị làm cái bánh gì nè, ăn rất là ngon luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.